Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vừa mổ ruột thừa xong vào rạng sáng ngày 24 tháng 6, nữ sinh vẫn năn nỉ gia đình cho em dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019. Chiều ngày 24 tháng 6, đại diện điểm thi trường Trung học phổ thông Medicaire, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh cho biết tại điểm thi này có một thí sinh vừa mổ ruột thừa xong nhưng vẫn có nguyện vọng được dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đó, vào sáng cùng ngày, gia đình của thí sinh NLAT có đến điểm thi và cho biết em vừa mới mổ ruột thừa vào đêm qua, chiều cùng ngày em mới ra khỏi phòng hồi sức. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Là một học sinh giỏi, theo quy định em có thể làm đơn để được xếp đặt cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông mà không cần phải tham dự kỳ thi này. Tuy nhiên, bản thân em cũng như gia đình có nguyện vọng để em tiếp tục dự thi để xét tuyển vào trường Đại học Kinh tế thành phố Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hồ Chí Minh. Hình ảnh chiếc xe cấp cứu sáng mai sẽ đưa em T đến điểm thi. Bác sĩ Nguyễn Khắc Vui, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn cho biết bệnh nhân bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. LAT, 17 tuổi, ngụ quận 4, nhập viện tại vào khoảng 23 giờ khuya ngày 23 tháng 6 vì đau bụng vùng hố chỗ phải. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo lời kể của gia đình, bệnh nhân bị đau bụng từ lúc 9 giờ sáng nhưng tới chiều tối vẫn không có dấu hiệu thuyên giảm. Đến khuya, do cơn đau bụng càng tăng dần nên em T được gia đình đưa vào bệnh viện cấp cứu tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tại bệnh viện, các bác sĩ nghi ngờ bệnh nhân bị viêm ruột thừa cấp hoặc viêm phần phụ nên đã yêu cầu xét nghiệm máu và chẩn đoán hình ảnh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Kết quả bệnh nhân bị u buồng trứng phải xoắn. Bác sĩ tiến hành phẫu thuật cấp cứu bệnh nhân bị u nang buồng trứng phải xoắn 2 vòng và kèm viêm ruột thừa cấp. Sau phẫu thuật, bệnh nhân tạm ổn định, người thân xin sáng mai cho bệnh nhân tham dự kỳ thi phổ thông quốc gia nên chúng tôi cố gắng tạo điều kiện tốt nhất cho em được dự thi. Bác sĩ Khắc Vui thông tin. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hình ảnh vết mổ của nữ sinh vừa hồi phục vào chiều ngày 24 tháng 6. Theo bác sĩ Vui, thông thường đối với những ca tương tự, bệnh nhân phải nằm hậu phẫu ít nhất là 3 ngày để theo dõi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong khi đó, bệnh nhân T chỉ mới được theo dõi 28 giờ đồng hồ là đã phải đến điểm thi. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do đó, bệnh viện sẽ cố gắng sắp xếp và tổ chức xe cấp cứu đưa đón em tham dự cuộc thi này theo đúng nguyện vọng bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo Huy Vân, khám phá.